sao đàn ông lại dễ ngoại tình hơn phụ nữ? Khi nhiệt tình qua đi, giai đoạn hỗn loạn và thất vọng sẽ đến. Nếu người đàn ông cảm thấy cần tiếp tục yêu và được yêu, thì trái tim của họ sẽ có xu hướng mơ mộng vì những nơi khác. Đó chính là lý do họ ngoại tình. Ngoại tình là một trong những khái niệm đại kỷ trong một mối quan hệ mang tính nghiêm túc. Ai trong số chúng ta cũng thể gặp phải nó, bất chấp việc mối quan hệ bạn đang có là bình thường như bao người, hay tốt đẹp đến độ được tôn vinh như hình mẫu lý tưởng. Thế nhưng cùng là ngoại tình thì người ta lại nhận thấy so với phụ nữ thì đàn ông thường vượt giới hạn nhiều hơn. Vậy lý do ở đây là gì? Lý do thứ nhất là do đàn ông tiếp xúc và xã giao với nhiều người hơn. Và theo hệ tư tưởng thông thường, vì hôn nhân và gia đình, công việc và sự nghiệp của một người đàn ông chắc chắn phải có thành tựu nhất định. Mà trong hiện thực tàn khốc như thế này, nếu bạn không có mối quan hệ rộng rãi, không có năng lực giao tiếp, không chịu tiếp cận với nhiều kiểu người khác nhau, bạn sẽ không thể tiến tới một mức độ nhất định trong sự nghiệp. Mọi việc đều có tính tương đối, có tốt, có xấu. Và khi sự nghiệp của bạn càng lúc càng được cải thiện, có nghĩa là mức thù lao xã hội, yêu cầu ở bạn cũng càng lúc càng phải gia tăng hơn. Bạn sẽ tiếp xúc, gặp gỡ với nhiều người hơn. Và trong quá trình này, khả năng bạn sẽ bị thu hút bởi ai đó sẽ xuất hiện. Bởi lẽ đối với bất kỳ người phụ nữ nào, thì một người đàn ông thành đạt, mạnh mẽ cũng sẽ có sức hút vô cùng lớn. Nếu có sự tiếp cận, có sự tò mò từ hai bên, ắt sẽ có nguy cơ nảy sinh ngoại tình. Lý do thứ hai đó chính là do bản năng của đàn ông. Xét về mặt bản chất, bản tính của con người thì cũng là một sinh vật tự nhiên. Tuy nhiên thì khả năng sáng tạo của con người thì không giống loài nào có thể so sánh được. Đối với những người đàn ông thì những thuộc tính sinh vật nguyên thủy có thể vẫn còn. Điều này được chứng minh qua những quan niệm tam thê tứ thiếp ở thời xưa, và đã làm mèo thì ắt hẳn sẽ ăn vụng ở thời hiện tại. Và đương nhiên nếu xét từ góc độ tâm lý, ý thức của con người chia ra làm bản ngã, tự ngã và siêu ngã. Nếu như tự ngã của bạn lớn, nghĩa là bạn nghĩ cho bản thân nhiều hơn, thì khả năng ngoại tình của bạn cũng sẽ gia tăng. Và ngược lại. Bởi vậy dù đàn ông còn sở hữu bản năng của giống đực, nhưng họ vẫn sự chịu chi phối từ rất nhiều quan niệm đạo đức, và từ đó hành vi cũng bị chi phối theo. Lý do thứ ba đó chính là truyền thống. Trên thực tế thì nguồn gốc của bất kỳ hiện tượng nào cũng có một phần tác dụng đến từ truyền thống. Dù tư tưởng tam thê tứ thiếp đã bị kịch liệt phản đối ở thời điểm hiện tại, nhưng từ góc độ tâm lý thì vẫn có những người đàn ông giữ nguyên tư tưởng này. Áp lực đạo đức đương đại khiến tư tưởng này của họ bị đè sâu ở trong nội tâm và dần dần biến nó thành tiềm thức. Một khi điều kiện cho phép và thời cơ chín muồi thì họ sẽ dần dần để lộ ra những suy nghĩ trong nội tâm và biến nó thành hành động, chuyện nghịch tình từ đó mà phát sinh. Lý do thứ tư đó chính là cảm giác bất mãn với cuộc sống. Cuộc sống hôn nhân dần dần trở nên nhàm chán là trạng thái hết sức bình thường. Thế nhưng có rất nhiều cuộc hôn nhân lại nảy sinh mâu thuẫn, thậm chí là chiến tranh trong quá trình biến nhàm chán ấy. Và hai vợ chồng thường xuyên khắc khẩu, không khí trong gia đình lúc nào cũng căng thẳng như là dây đàn. Với những gia đình nhiều thế hệ thì tranh cãi xuất hiện ngày càng nhiều. Người đàn ông bị kẹp giữa vợ, mẹ, vợ và anh chị em, vợ và họ hàng, suốt ngày sống trong căng thẳng. Về lâu về dài thì người đàn ông sẽ cảm thấy bất mãn với cuộc sống mình đang có. Và nếu như lúc này gặp một người mới có thể an ủi, có thể khiến họ tạm quên đi đau khổ, stress mình đang có, ngoại tình giờ đây như một cách để họ tự chữa lành cho tâm hồn của chính mình. Lý do thứ năm là thất vọng với những gì ngay trước mắt. Khi chúng ta mong đợi một điều gì, thường thì hy vọng càng nhiều, thất vọng sẽ càng lớn. Bởi lẽ có rất nhiều hiện thực phũ phàng không tốt đẹp như những gì chúng ta hàng tưởng tượng. Chúng ta mong đợi một tình yêu hoàn hảo, tất cả đều ổn định và hài hòa. Nhưng những ngày đầu mới yêu nhau thì cả hai sẽ bị đối phương thu hút. Và qua tiếp 15 đến 18 tháng tiếp theo, khi tình cảm đi vào quỹ đạo, các cảm xúc dần lắng xuống, không còn cảm giác mới mẻ, cũng là lúc mâu thuẫn bắt đầu xuất hiện. Và khi nhiệt tình qua đi, giai đoạn hỗn loạn và thất vọng sẽ kéo đến. Đối với cả đàn ông và phụ nữ thì khi họ cảm thấy cần tiếp tục yêu và được yêu thì trái tim của họ sẽ có xu hướng mơ mộng về một nơi khác. Và trên thực tế, một khi chuyện ngoại tình đã xảy ra, vấn đề nhất định nằm ở cả hai phía. Ai cũng phải cần chịu trách nhiệm. Nếu như bạn không thể tiếp tục thu hút đối phương
thì chuyện sở hữu một mối quan hệ ổn định là sẽ rất khó khăn. Trong tình yêu cũng như trong mối quan hệ gia đình, đừng bao giờ chỉ biết cho đi. Hãy dành nhiều thời gian để yêu thương chính mình, giúp bản thân trở nên tràn ngập sức hút và sức sống để có thể hấp dẫn cho đối phương. Và chỉ cần bạn làm được và không có today nào có thể trở thành đối thủ của bạn nữa. Lý do thứ 6 đó chính là hướng tới tình yêu chân thành. Người ta luôn cho rằng đàn ông một khi ngoại tình là thuộc diện cực kỳ vô tình. Nhưng cũng có những người đàn ông khiến người ta không biết đánh giá ra sao, bởi vì họ ngoại tình là vì thật lòng yêu thương một con người. Vì rất nhiều lý do, có thể khách quan, có thể chủ quan, họ không thể đến được với người mình yêu nên đã buộc phải cưới người mà trái tim mình không thuộc về. Và dù thời gian trôi qua thì một khi đã không yêu sẽ mãi không yêu. Họ không thể cố gắng ép mình mãi phải yêu một người mình đã cưới, và họ chủ động vượt qua giới hạn. Họ hy vọng tìm được một người mình yêu thương thân thành. Đó có thể là người yêu cũ, cũng có thể là người mới. Và một khi họ đã yêu người mà họ ngoại tình thì tỷ lệ họ quay trở về là cực kỳ thấp. Còn trong khi đó thì đối với phụ nữ, có đôi khi gia đình là tất cả đối với họ. Đó là lý do vì sao nhiều cô gái có tư tưởng lấy được một người chồng tốt sẽ có thể ở bên nhau cả đời. Một khi đã có gia đình mà ngoại tình thì người còn lại trong mối quan hệ sẽ nhận về tổn thương cực kỳ lớn. Xét về một phương diện khác, đây cũng có thể như là lời cảnh tỉnh dành cho những người chưa kết hôn rằng hãy cẩn thận lựa chọn lấy một người mình thực sự muốn lấy, và có như vậy thì mới giảm được xác suất xuất hiện bất mãn đối với những cuộc hôn nhân. Làm sao để biết bạn trai đã có Tinder? Hóa ra chiếc điện thoại luôn chứa rất nhiều bí mật. Con gái có cả tá những nghiệp vụ để phát hiện ra bạn trai của mình có Tinder, nên là các anh cứ hãy liệu hồn đấy. Một cô gái dù cho não cá vàng hay có chút ngốc nghếch đều sẽ là một thám tử với nghiệp vụ vô cùng nhạy bén khi phát hiện ra bạn trai tòm tem ở bên ngoài. Lúc này thì họ nhạy cảm đến nỗi chỉ cần một cái liếc mắt, một hành động nhỏ nhặt của bạn trai thôi cũng có thể phát hiện ra điều bất ổn. Đọc cách mà dân mạng dựa trên điều gì để phát hiện ra người yêu có Tinder mà cứ như họ như là sư phụ của Conan vậy. Vậy nên thẳng thắn mà nói thì các anh có ý định này nọ ở bên ngoài thì hãy bỏ đi ngay nhé. Hạnh phúc ấm êm không muốn lại muốn drama, muốn ầm ĩ lên chỉ vì Tinder mới chịu hả? Trường hợp đầu tiên để phát hiện ra bạn trai mình có Tinder. Cái tên ngộ đấy khoe ảnh bạn đồng với Tinder lên bảng tin New Feed rồi đặt ở chế độ ẩn một mình tôi. Và lỡ ngơ thế nào lại chỉnh thành chỉ một mình tôi có thể thấy bài đăng ấy. Và IQ nghèo nàn như thế này mà cũng đi ngoại tình cho được thì cũng thật đáng buồn cười. Trường hợp thứ hai, điện thoại vừa có chuông báo tin nhắn, anh ta lập tức quay sang nhìn tôi đầu tiên và cho suy đi, có người nhắn tin cho anh thì anh cứ nhìn di động trước chứ nhìn tôi để làm gì. Trường hợp thứ ba đó chính là trong dịp Tết Nguyên đán. Đúng nửa đêm thì số điện thoại được lưu trong danh bạ với cái tên bố nhắn cho anh ta một tin nhắn rằng anh yêu năm mới vui vẻ nhé. Trường hợp thứ tư, các chị hãy tránh ra. Chuyện của tôi mới gây cấn đây này. Bên nhau 2 năm thì một hôm đẹp trời tôi log in vào tài khoản mạng xã hội và đọc được tin nhắn thì mới biết anh ta đã có vợ mấy năm rồi. Trường hợp thứ 5 thì trên người bạn trai tôi có mùi nước hoa của cô ấy. May đấy, hãng nước hoa cô ta xài thì không đắt tiền bằng nước hoa tôi đang xài. Trường hợp thứ 6, tôi đến thăm phòng trọ bạn trai một cách đầy bất ngờ. Và lúc đăng ký tạm trú, nhìn thấy danh sách phòng anh ấy có tên một cô gái đã liên tục ghé phòng trọ 1 tháng rồi. Tôi gửi tin nhắn cho anh ấy và bảo rằng em về tới chỗ trọ của anh rồi, và cũng không hề nhắc diện gì đến cô gái kia. Và lúc anh ta về đến nơi thì tôi cũng không buồn hỏi han, đi thẳng vào trong phòng, thấy một cái áo khoác nữ treo ngoài tủ. Tôi giật phát điện thoại của anh ta và thấy trên hình nền điện thoại đã đổi tên tiếng Anh của cô gái kia. Tôi điên tiết gọi thẳng đến số điện thoại ấy và bảo với cô ta rằng: xin chào, tôi là bạn gái của anh X đây. Hôm nay vừa đến ghé chơi và nghe bảo dạo này gần đây cô chăm sóc bạn trai tôi kỹ lưỡng lắm. Trưa nay ta gặp nhau rồi ăn bữa cơm làm quen nhé. Sau đó thì đầu dây bên kia ấp úng không dám trả lời. Còn bạn trai tôi thẹn quá hóa tức giận, định lấy điện thoại lại. Tôi đập luôn điện thoại xuống nền. Anh ta ngại tình, còn chiêu đầy kia hóa ra cũng biết sự tồn tại của tôi, thế mà vẫn qua lại được với nhau. Dĩ nhiên thì sau đó tôi quyết định chia tay và từ từ vượt qua được chuyện ấy.
Trường hợp thứ 7 là bạn chí cốt của anh ta nói cho tôi biết sự thật ấy, rồi nhân tiện bảo tôi chia tay với gã tồi tệ đó, rồi tỏ tình luôn với tôi. Trường hợp thứ 8 rõ ràng là một buổi tối liên tục có người gọi điện đến, nhưng một lát sau thì tôi cầm điện thoại lên thì thấy nhật ký cuộc gọi trống trơn. Trường hợp thứ 9 là lúc đó là hơn 9 giờ tối thì anh ta nhắn tin cho tôi bảo rằng anh mệt quá, hôm nay đi ngủ sớm hơn một chút, em ngủ ngon nhé. Và tôi gọi thử thì anh ta không bắt máy. Trước giờ thì vốn không xảy ra chuyện như thế này bao giờ, nên thật sự tôi hơi lo. Thế là gần 10 giờ đêm tôi chạy như bay đến khu trọ của nhà anh ta. Gõ cửa ầm ầm. Bạn anh ta giật mình bảo rằng sao tối nay kêu là nó đi chơi thâu đêm, hóa ra không phải là đi chơi với cô à? Trường hợp thứ 10 còn gì cay đáng hơn khi Tuesday gọi điện thách thức tôi trước. Cho nên chuyện khiến tôi căm hận bạn trai nhất là anh ta đã khiến tôi không còn dám ngây thơ hiền lành, tin tưởng vào những người khác như xưa nữa. Trường hợp thứ 11, video call hiển thị tên là mẹ yêu dấu, nhưng khi tôi ngồi kế bên lại không dám bắt máy. Dù tôi luôn miệng bảo anh ta rằng anh cứ bắt máy đi, em không làm phiền bác đâu, nhưng anh ta chết cũng không bắt máy. Và cho đến một lần thì mẹ yêu dấu gọi điện liên tục. Anh ta trốn vào một góc, đóng cửa lại, không cho tôi vào, rồi mới dám bắt máy. Vào lúc ăn cơm tôi mỉa mai mới bảo: ây da, hóa ra người thân của anh cũng cam tâm đến anh phết. Gọi nói chuyện lâu như vậy em cứ tưởng chỉ có bạn gái mới làm như thế chứ. Anh ta lín thinh và không dám trả lời lại.